Hội Người Cao Tuổi Việt Nam mừng ngày truyền thông ngập tràn niềm vui. Sống vui, sống khỏe trọn đời, tuổi cao gương sáng, rạng ngời núi sông. Truyền thống ý diện ý hồng, trên quê hương núi sông ngàn xưa. Truyền thống ý diện ý hồng, trước hoa sông Lăng, sông Hà nguy biển. Nghe lệnh mua truyền, mộ lão đồng tâm dòng lạc hồng. Vì nước quê, vì thân. Theo đà lý chọn lý đời, 30 năm kháng chiến thành công. Theo đà lý chọn con cháu nó đứng lên đường, tin giữ non sông nơi quê nhà, gương mẫu góp sức nặng vì công. Hội Người Cao Tuổi hôm nay xây nước non này đẹp tươi, gia phong gìn giữ muôn đời, ông bà mẫu mực thảnh thơi tuổi già. Hôm nay đất nước nở hoa, hội người cao tuổi hòa bài ca kết đoàn. Gian khó cõi thường, trong gian nào tấm gương tuổi cao, gian khó cõi thường, cùng với quê hương một lòng son sắt, nước mạnh dân giàu, hạnh phúc muôn đời cho tuổi già, thêm những vang khúc y khải hoàn. Truyền thống, truyền thống vinh quang, vang khúc y khải hoàn. Tuổi già hân hoan cùng nhau phấn đấu, gương mẫu đi đầu xây dựng quê hương ngàn đời. Ngời sáng, ngời sáng tấm gương.